Michelin không chỉ là một hãng lốp xe của Pháp, nó còn nổi tiếng với Michelin Guide, một cuốn cẩm nang đánh giá chất lượng nhà hàng, khách sạn trên toàn thế giới, gồm 3 danh mục chính: Michelin Stars tượng trưng cho đỉnh cao nghệ thuật ẩm thực, Bib Gourmand những quán ăn ngon bổ rẻ, và Michelin Selected sự công nhận về chất lượng đáng chú ý. Và trong video này mình sẽ tới 10 quán ăn nhà hàng được danh hiệu Bib Gourmand để xem chất lượng món ăn và mùi vị món ăn ở đó sẽ như thế nào. Các bạn ôm con đi. Ok, mình đi tới quán ăn đầu tiên đây. Ngay khi bước vào quán thì mình sẽ thấy một cái không gian bếp được đóng bằng cửa kính, xong rồi cái bên trong thì rất là nhiều người, và đặc biệt là du khách nước ngoài người ta tới đây ăn rất là nhiều luôn. Trên bàn thì mình có các cái gia vị chính và có một cái tờ menu cả tiếng Anh cả tiếng Việt, và mức giá thì rất dao động từ 75 cho tới 160.000. Và đây thì mình có order một bát phở tái 75.000, và trang trí bên trên cái bát phở này thì mình sẽ có hành tươi, rau mùi và hành tây. Đầu tiên thì mình sẽ thử cái phần nước dùng. Ngọt, đậm đà, và mình có thể cảm nhận rõ cái phần xương đó. Sau khi tận hưởng chọn cái bát phở này thì mình thấy là cái phần thịt bò tái của mình nó khá là dai nha, chứ nó không hề mềm. Và tiếp đến là sau khi mình ăn thì cái vị của mình trong mồm mình hiện tại chủ yếu là cái vị chát và vị tê. Mình không hiểu tại sao nó dẫn đến cái điều đấy, nhưng mà mình cảm thấy rất là khó chịu, ở trong mồm mình nó cứ tê tê. Và quán thì các bạn có thể thấy cái biển Michelin treo ở trên tường, và menu cũng dán ở trên tường luôn. Và mình có gọi một suất bún chả 55.000 và một cốc trà đá. Rồi, mốt hướng nội xin được phép bắt đầu vì quán nhiều người ngồi cạnh mình quá. Đầu tiên thì chồng bát nó đổ làm cho chị chủ quán giật mình. Nhìn sang bên thì các bạn có thể thấy là một thau đầy thịt nướng. Quay trở lại với suất bún chả 55.000, mình có bún, rau thơm khá là tươi và một bát mắm chấm đầy ú topping như là ba chỉ nướng, chả lá lốt, chả thịt, su hào thái mỏng. Nhìn lại cái bát nước chấm này thì mình thấy khá là nhiều mảnh cháy đen lềnh bềnh trên mặt móng. Gắp miếng bún nhúng vô bát mắm. Nước mắm thơm, đậm đà, ấm nóng. Chuẩn bị gắp phát thứ hai thì mình thấy có một sợi tóc của ai đó ở trên bún. Qua tiếp đến phần topping thì mình nghĩ là quán sẽ phù hợp với những bạn thích ăn thịt nạc hơn, bởi vì là cá nhân mình thích ăn hơi mỡ một xíu, nên là cái miếng thịt này nó không dành cho mình. Các bạn có thể thấy là mình đã rất vất vả để cắn nó. Phần chả thịt và chả lá lốt cũng vậy. Mình ăn cảm giác như kiểu đang sống trong kim tự tháp ấy. Nó khá là xác và khô vì thiếu đi cái sự tồn tại của mỡ. Đến cả cái lá lốt này thì nó cũng không tỏa hương nữa. Cá nhân mình thì có hơi thất vọng vì nó không hợp khẩu vị, nhưng mà bạn nào thích ăn nạc thì đây chắc chắn là cái địa điểm các bạn nên đến. Sau phở bò và bún chả, hai món rất là đặc trưng tại Hà Nội, thì mình đang có mặt tại quán phở gà Nguyệt. Các bạn có thể nhìn cái không gian là một bên là bán hàng và một bên là không gian cho khách. Và như Michelin có nói ở trên website của họ thì đến đây cái món phở đùi gà là cái món được yêu thích nhất, và mình có gọi ở đây một bát phở đùi gà. Đầu tiên thì cái phần trang trí có thể nói là rất là bắt mắt và đẹp luôn. Wow, cái nước dùng nó đậm, nó ngọt, và mình có thể cảm nhận được cái dư vị béo của mỡ nó ở trong cái cuống họng mình khi mình húp xong á. Wow, cái phần đùi gà ấy, nó rất là ngon luôn á, kiểu nó có một cái độ dai nhất định ấy, chứ không phải là dai quá, và mình ăn nó có một cái mùi thơm như kiểu là mình ăn thịt gà của nhà mình nuôi ấy. Đúng kiểu cái mùi ấy luôn á. Bắt thêm xíu chanh cùng một thìa cay cay và một chút tiêu bắc. Ôi dồi, chết mẹ luôn. Cái lọ trời ơi, nó không có lắp các bạn nhìn em, nhưng mà không sao, ăn cho nó kích thích. Cho đến hiện tại thì đây là cái bát phở gà ngon nhất mình từng ăn. Đây là quán Miến Lươn đã tồn tại hơn 40 năm và chuyên bán các cái món đặc sản về lươn. Và bây giờ chúng ta cùng vào trong ăn thử nhá. Tiến vào bên trong không gian quán thì mình cảm thấy nó khá là nhỏ. Trước cửa là cái quầy chế biến và chị kia đang đóng gói cái gói lươn khô. Nó là đặc sản ở đây. Trên tường thì có menu 6 món đặc trưng của quán, và mình gọi một miếng trộn ăn cùng với cả nước dùng bỏ rau răm cùng với một bát súp lươn. Trên bát súp này thì người ta sẽ bỏ hành phi và chất súp thì mình thấy khá là đặc sệt. Bên trong thì sẽ có topping như kiểu là giò, nấm thái sợi, trứng và thịt lươn.
Mùi vị ban đầu thì khá là nhẹ nhàng, nhưng mà đối với cá nhân mình thì nó hơi bị nhạt và không có gì đặc biệt. Nhưng mà đậu xanh thề với các bạn, chứ sau khi mình húp trúng cái miếng lươn ấy thì ôi dồi, nó thơm ngon, nó béo ngậy và nó tan chảy trong miệng. Nó tan chảy đến cả cái con tim của mình luôn. Nó ngon thực sự ấy. Rồi mình bỏ thêm tiêu và mình thấy là quán này có trang bị cả cái lọ súp luôn này, tuyệt vời. Nó đã đậm đà và dậy vị hơn rất là nhiều. Wow, ngon. Chuyển đến món chính là miến trộn thì nhìn vào cái bát này thì rất là nhiều rau thơm và lạc, cùng với đó là cái thứ quan trọng nhất, lươn khô. Các bạn có thể nghe thấy cái âm thanh giòn rụm đó chứ. Trộn đều hết lên và làm một miếng full topping nào. Cá nhân mình có lẽ là hơi đặt nhiều kỳ vọng vào cái món ăn này. Phần lươn khô thì không có nhiều và ăn giòn, nhưng mà cái mùi vị đem lại thì nó không đáng kể. Sốt ở đây mình cảm thấy nó có cái vị ngọt ngọt nhẹ, thoang thoảng hương xì dầu chứ không hề đậm đặc như các cái chỗ miến trộn mình đã từng ăn. Dù đã chén sạch hết cái bát này nhưng mà mình vẫn thích súp lươn hơn. Và theo như mình biết thì nhà hàng này đã mở hơn 30 năm và bán cái món chả cá rất là đặc trưng cái hương vị xưa của Hà Nội. Hiện tại mình đã ở trong nhà hàng và khi bước vào đây các bạn sẽ thấy một cái không gian rất là nice. Đi vào trong đây cái cảm giác như kiểu là đi vào những cái nhà cổ ngày xưa ấy. Cái kiểu đúng cái cảm giác luôn. Và trên bàn các bạn sẽ thấy là bàn nào cũng có một cái bát ô tô rất là to, đựng thì là hành lá. Và mình vừa có order một cái suất chả cá cho một người. Suất ăn một người có giá 230.000, sẽ có các cái topping như này, ăn kèm với 5 miếng chả cá lăng. Cái kiểu xào nấu trên bàn này làm cho mình nhớ lại cái hồi ăn chả cá đế vương tại Sài Gòn quá. Và đây nếu mà các bạn không ăn được mắm tôm thì người ta sẽ có một cái bát mắm mặn để cho mình ăn thay thế. Cái cá này người ta có tẩm ướp qua một chút và mình cảm thấy rất là rõ cái mùi gia vị, hình như là mùi nghệ. Thơm lắm. Cái mắm tôm ở đây cái vị nó rất là đậm, mạnh, nó sẽ ít ngọt chứ nó không như cái mắm tôm mình ăn hồi ở trong miền Nam. Mình thích cái mắm tôm này, nó mạnh lắm mà. Mình đã cất hết đồ và kết thúc cái bữa ăn của mình ở đây. Nhưng mà bạn nhân viên vừa bê ra cho mình 2 cái chả nem nữa, nghĩa là cũng ở trong cái combo một người này. Nó super nóng và nó cực kỳ giòn luôn. Bên trong này mình sẽ có cá, cà rốt, mộc nhĩ và nhiều cái loại gia vị khác. Thơm lắm. Sau khi ăn hết các cái món đặc sản tại Hà Nội thì mình đã chuyển xuống miền Tây để ăn một cái món rất là đặc trưng, đó chính là bánh xèo miền Tây. Và không gian trong đây thì các bạn bước vào cửa là các bạn thấy một cái không gian bếp, và trên bếp có một cái bánh xèo người ta đổ rất là to đùng, đó chính là bánh xèo của miền Tây. Và trong không gian quán thì rất là ấm cúng, che chiếc các kiểu, và trên bàn mình có một dải khăn. Dở qua menu cho các bạn nhìn thì mình có order 2 cái gỏi cuốn tôm và một cái bánh xèo Mr. 7. Thì cái bánh xèo Mr. 7 nó sẽ đặc biệt hơn là nó sẽ có củ hũ dừa và một cái loại khác. Em xin ạ. Các bạn có thể nhìn thấy nó rất là khổng lồ và làm mình nhớ lại cái kỷ niệm mình đi miền Tây và được ăn bánh xèo ở Bạc Liêu. Để cái bánh xèo này sang một bên, mình sẽ thử cái phần gỏi cuốn tôm trước. Ở cái phần bên ngoài các bạn có thể thấy là cái con tôm luộc người ta cắt ra làm đôi và có một cái cọng hẹ ở bên trên, và mình sẽ chấm nó với mắm. Cảm giác đầu tiên của mình khi cắn vào cái cuốn này đó chính là cái phần bánh tráng ở bên ngoài ấy, nó khá là dày và cứng. Bên trong thì mình sẽ có thêm bún và rau thơm. Cái phần tôm thì chắc, thịt mềm, nhưng mình có cảm giác nó bị cứng quá trong mấy cái răng của mình ấy, nó cứ bị cứng chắc kiểu gì á. Chấm mấy cái mắm này thì cái vị mắm nó sẽ hơi bị đầm. Quay lại với món chính của mình là bánh xèo thì các bạn có thể nhìn thấy cái phần nhân bên trong topping nhiều tôm, thịt heo, đỗ giá, củ hũ dừa. Cách ăn thì các bạn cứ đặt hết tất cả các cái loại rau mà các bạn có thể ăn được vào cái bánh tráng này, gắp một miếng bánh xèo thật to đặt lên trên, cuốn nó thật chặt vô rồi chấm tràn viên vào bát mắm. Bước cuối là đút ngập mồm và nhai thôi. Mình có thể cảm thấy là tất cả các cái hương vị nó bùm vào trong cái miệng của mình, nó cực kỳ nhiều những hương vị khác nhau. Mình nhớ cái hồi ở trong Bạc Liêu mình ăn cái món này, cái vỏ của nó ăn giòn, nó sướng lắm. Nhưng mà ở đây thì cái vỏ của nó không được giòn như, và điều đấy nó khiến cho mình có cái cảm giác bột khi ăn cái vỏ bánh này. Và trong cái nhà hàng này thì khi bước vào mình đã thấy chú bảo vệ. Chú ấy mặc một cái bộ áo kiểu quần áo kiểu ngày xưa ấy, và chú ấy dắt xe cho mình, và các bạn nhân viên trong đây cũng thế, mặc những cái bộ quần áo của ngày xưa rất là hay luôn. Và trong không gian đây thì mình cảm thấy rất là hoài niệm. Nói như nào ta, các bạn ấy mở những cái bài nhạc truyền thống nhẹ nhàng, du dương, và đặc biệt là mình ấn tượng nhất
với cái cửa sổ ấy. Các bạn có nhìn thấy cái phần cửa sổ ở đây là kiểu nó cũ, nó rỉ sét và kiểu cái phần bê tông, cái phần vữa nó bị bung ra ấy. Nó làm mình nhớ lại cái nhà của mình ngày xưa, nó cũng bị vỡ yệt đấy, và mình rất hay ra để cậy những cái đấy để nghịch. Wow, hoài niệm ghê. Sau một hồi xem thì mình thấy được cái menu này nó có quá trời món luôn, nên là mình đã nhờ bạn nhân viên gợi ý và chốt được 2 món. Và món đầu tiên của mình đã ra đó chính là rau bò khai. Theo như bạn nói thì đây là một cái món ăn đặc sản của vùng Tây Bắc và mình gọi là rau bò khai xào với trứng. Nó có loại xào với tỏi nữa nhưng mà mình nghe nói rằng nó sẽ khó ăn hơn là xào với trứng. Lần đầu tiên mình nhìn thấy cái rau này và mình ăn cái rau này, nhưng mà nhìn kiểu cảm giác cái kết cấu, cái hình dáng nó như kiểu là cái rau muống ấy ha. Nó có một cái mùi nồng khá là nồng. Nó giòn dã man luôn. Mình thích cái phần gia vị người ta nêm nếm cho cái rau xào này. Cái rau mà mình nhai càng nhiều thì mình càng cảm thấy cái vị ngọt nữa. Wow, ngon quá trời. Thực sự là mình rất ấn tượng với cái món rau xào này. Nó không giống như cái tên của nó là bò khai, không hề khai một tí nào mà nó rất là ngon. Và món cuối cùng của mình đã ra gồm cơm. Người ta đựng trong một cái nồi đất sét nhìn khá là dễ thương như này. Món chính đó chính là ốc nướng giấy bạc. Ở trên đây thì có phủ lá nốt. Lá lốt và cái mùi nó rất là thơm nha. Nó thơm với mùi lá lốt dã man và thoang thoảng cái mùi ốc nữa. Cái vị của nó lúc ăn không cái này mình sẽ cảm thấy nó thơm thôi, nhưng mà cái gia vị nó không bao nhiều, nó sẽ hơi nhạt nhạt. Mình nghĩ là cái nước chấm đi kèm là một cái gia vị thích hợp để cho cái món này. Mình muốn co rúm mấy người mình lại luôn. Ôi, cả cơ thể mình thực sự là như muốn tan chảy khi mình chấm cái chả ốc này vào cái nước sốt này. Ngon điên. Cái phần thịt ốc trong chả ăn rất là dai và chắc. Cái kết cấu tổng thể của cái chả này mềm, thơm, béo ngậy. Tỷ lệ mỡ ở trong đây khá là vừa phải, cân bằng luôn. Ăn không bị khô mà nó cũng không bị quá béo. Mình thực sự thích hai món này lắm luôn á. Wow. Và mình vừa order xong món ăn cho nhà hàng tiếp theo và mình sẽ cho các bạn xem qua cái phần menu, bởi vì là trong đây có quá là nhiều món mình cũng không biết. Thế nên là mình nhờ các bạn nhân viên gợi ý cho mình. Trong đây thì thiết kế của nhà hàng mong phong cách nước ngoài nhiều hơn. Ở đây thì mình dùng dĩa, dao để ăn. Và món đầu tiên của mình đã lên. Tự nhiên mình quên mất tên rồi. Cà tím nướng dầu hành. Phủ bên trên thì mình sẽ có dừa sợi thái nhỏ này, đậu phộng, bernaliti, chung hoàn miệng. Mình cảm ơn ạ. Và bò nướng ống tre của mình cũng đã ra. Nó rất là thơm cái mùi khói luôn. Cái cà tím ở đây người ta nướng đến mức mà kiểu mình chỉ cần chạm nhẹ là nó đã vỡ ra rồi á. Nó rất là béo, đậm đà. Nhưng mà nếu ăn không này nó sẽ hơi mặn. Và cái vị đậu phộng nó bùi bùi ở trong miệng nữa. Bò nướng ống tre. Thịt bò mềm, nhưng mà nó không phải là kiểu mềm tan mà nó mềm, nhưng sẽ vẫn là dai dai một xíu. Và đây người ta sử dụng là cái thịt thăn bò Úc, ăn khá là thơm. Cái gia vị người ta tẩm ướp trong đây thì nó sẽ hơi đầm. Mình nghĩ hai cái món này sinh ra là thực sự là để ăn với cơm, chứ nếu mà ăn không cái này thì cái vị của nó sẽ rất là đầm và mặn. Và mình đang ở nhà hàng tiếp theo có tên là nhà hàng Lúc Lắc. Ok, nghe như kiểu tên bò lúc lắc ấy, kiểu cái món ăn á. Vào trong thôi. Anh có mang được chiếc ben chưa? Không có. Một người thôi đúng không? Một người. Còn hai bàn này. Sau đó thì mình ngồi vào bàn và xem qua phần menu quán. Ở đây thì cũng rất là nhiều món đa dạng, nên là mình quyết định gọi các cái món được đầu bếp gợi ý, như kiểu là bồ câu, nhồi nướng ngũ vị, cơm nếp tú lệ và một cốc chè bưởi. Vừa bước vào trong cái không gian nhà hàng này là mình đã cảm nhận được cái sự ấm cúng, sang trọng, và các bạn nhân viên mặc kiểu áo dài Việt Nam ấy. Ở trước mặt mình hiện tại đang là một cái đoàn khách, người ta đến nhưng mà không có đặt trước, và bạn nhân viên bảo là hôm nay đã full hết bàn rồi. Và mình cảm thấy mình thật là may mắn khi mình đi ăn một mình và mình được một cái slot trong cái nhà hàng này. Và mình đã phải ngồi chờ đợi hơn 20 phút để được tận hưởng bữa ăn. Và lúc bê đồ lên thì bạn nhân viên cũng đã xin lỗi mình về cái sự chậm trễ, vì cái món bồ câu ấy nó chế biến hơi bị lâu. Và hai món chính của mình đã ra gồm bồ câu quay và cơm nếp tú lệ. Và cái cơm nếp này khi bạn ấy mở ra ấy,
Ui, cái mùi thơm của cái hành phi nó sộc lên cái mũi mình. Ok, mình sẽ thử xem. Nó nóng dã man luôn. Nhưng mà vừa cho vào miệng mình là cái mùi thơm của hành phi. Người ta trộn với một cái loại mỡ gì nữa, ăn rất là béo ngậy luôn. Hạt cơm thì tơi. Và cái kết cấu cái tôm này mình cảm giác như kiểu là mình đang ăn cái nếp cẩm á. Và món chính này, bồ câu nướng. Bên trên đây người ta cũng có cơm hoặc là xôi gì đó và cùng với dưa chua để ăn kèm. Phát cắn đầu tiên là cái mỡ của cái thịt bồ câu nó chảy ra miệng mình luôn. Các bạn nhìn cái phần thịt ức à? Thịt chắc, không bở không khô, mùi chim bồ câu rất là rõ luôn. Và cái phần gia vị người ta tẩm ướp rất là vừa phải. Wow, bây giờ thì mình sẽ chấm nó với mắm. Cái mắm tỏi ớt này ăn cùng nó đem lại cho mình cảm giác như kiểu là cái mắm chấm ốc với các bạn. Rất là vừa phải, cân bằng chua cay mặn ngọt. Tất cả đều ổn cho đến cái phần rau này. Mình nghĩ cái phần rau này nó là nộm chứ không phải là dưa chua. Cái vị người ta nếm cho cái phần này nó hơi bị ngọt quá. Và nó cho mình cái cảm giác ngấy sau khi ăn cái phần bồ câu này. Và món tráng miệng cuối cùng, chè bưởi. Mình cho đá và nước cốt dừa vô. Cái bát chè tính ra người ta làm rất là thông minh luôn. Người ta kiểu để cho đá với cả nước cốt dừa để cho mình tự gia giảm. Chè nấu vị ngọt vừa phải, rất là nhẹ nhàng. Cốt dừa béo và đặc biệt là có một cái mùi thơm. Nó thơm lắm. Hình như là mùi vali. Mình không rõ lắm nhưng mà là thơm. Và bữa nay thì mình có đếm họ của mình đi ăn cùng. Hello. Giới thiệu mày. Giới thiệu mình tên là Trang. Mình 19 tuổi, đang học đại học trên Hà Nội. Giới thiệu xong xuôi rồi, mình order một nộm đu đủ bò khô, sườn heo nướng chua ngọt và nem rán cua. Tráng miệng bằng kem cháy lá dứa. Nói qua một chút về không gian nhà hàng này thì mình book một cái bàn ngồi outside ở bên ngoài thì mình sẽ có một cái view vườn và nhìn một cái cây rất là lấp lánh. Và bạn ấy vừa bê ra cho mình một bát lạc rang. Và món đầu tiên của anh em mình là nộm đu đủ với cả bò khô đã ra. Ở trên đây mình có một cái lá. Biết là gì không? Bỏ qua đi, quên mất Anh tên có thể rồi. hỏi ChatGPT. Nó rất là đậm đà luôn đấy. Và cái vị của nó thiên chủ yếu là vị chua. Cái đu đủ nó rất là giòn, nhưng mà nó không phải là kiểu giòn tan mà các bạn vẫn sẽ thấy là nó dai và mình cần phải nhai nhiều hơn khi nó ở trong miệng. Và bò khô ở trong đây thì sẽ không có nhiều đâu, nó chỉ có một xíu thôi. Ngon đấy, em thấy gọi món này là hợp lý. Và sau một hồi tìm kiếm thì anh em mình đã biết nó là rau kinh giới. Nào, Chấm mắm à? nóng quá, không ăn được nóng quá. Biết chưa? Đợi lúc tết đi. Nóng. Nóng luôn. Mà cái mùi cua ấy, nó rất là thơm luôn. Mùi y hệt mùi miến xào cua. Đúng rồi, y hệt mùi miến xào cua luôn. Bây giờ thì mình sẽ chấm nó với cả cái nước mắm này. Cái chả cua người ta nêm nếm đã rất là đậm đà rồi, nên là cái mắm chấm người ta làm nó sẽ rất là nhạt. Món này kiểu món này cũng ngon, thơm nhưng mà kiểu cái vỏ của nó mặn ấy. Xong rồi nhân nó nêm cũng mặn nữa nên là nếu mà chấm mắm thì nó hơi bị mặn quá. Nhưng mà chắc là tại vì cho khách Tây ăn nên nó làm mắm nhạt nhạt đi. Sợ khách không ăn được. Trong lúc mình ăn chả cua thì mình sẽ thử cái món sườn bò nướng sườn lợn nướng đặc biệt này. Và ăn cùng với món này thì bạn ấy sẽ đưa cho mình một cái bát cơm để ăn kèm. Cái thịt nó nhừ đến cái mức mà nó bung cả xương ra này. Đây kiểu nó dóc cực kỳ luôn đấy. Để mình chấm thử cái sốt này mà. Cái món này đúng kiểu là sườn kho, xong rồi nó có thêm một cái vị chua và ngọt nữa. Cái điểm cộng ở đây là cái sườn người ta nấu nó cực kỳ dóc và cực kỳ mềm với thịt luôn. Đó là lý do cái món này người ta bê cơm ra ăn cùng á. Kiểu nếu như mà không biết là sườn nướng ấy thì ăn như kiểu thịt kho tàu xong rồi vắt thêm một ít chanh vào nó chua chua. Từ 1 đến 10 chấm món này bao nhiêu điểm? Kiểu nhá, ăn với cơm thì nó ngon nhưng mà bây giờ thế này, nếu như mà chấm theo vị sườn nướng thì không thể chấm được. Nếu như mà chấm theo sườn kho thì gọi là được 8 được 9 điểm đi thì còn ngon. Nhưng mà nếu mà theo sườn nướng thì tôi cứ cho là 7 điểm đi. Và món cuối cùng, cái này sẽ sử dụng lá dứa xay ra và lấy cái nước cốt đấy để làm nên cái kem này. Cái phần bên trên này thì sẽ là đường, người ta cho lên xong người ta dùng cái máy khò người ta phát. Ui, ngửi cái mùi nó béo nhở? Không, nó không béo đâu. Anh ăn cùng với cái đường ấy, nó sẽ ăn ngon cực. Cái lớp đường bên trên hòa cùng cái vị kem bên dưới nó béo ngậy, gần như là cái vị ngọt của nó
không có ở trong cái kem luôn, nó chỉ đến từ cái đường caramel ở phía bên trên. Và sau đấy anh quản lý có ra và hai anh em mình trò chuyện với nhau. Rồi anh ấy tặng mình một cái ly nước do anh ấy tự sáng tạo ra, có tên là Xin Chào. Và các bạn nhìn các cái nguyên liệu ở đây thì nó rất là Việt Nam luôn. Nó sẽ dễ uống kiểu soda chua chua ngọt ngọt, nhưng mà quan trọng là cái mùi trong đây nó kết hợp rất là nhiều những cái loại rau thơm của Việt Nam và nó tạo lên cái mùi ấy Đúng rất rồi, là kiểu đặc trưng luôn đấy. uống vào cái mùi đó kiểu wow ấy. Wow. Like và subscribe nha mọi người. Xem video tiếp theo ở phía trước màn hình nhé. Bye bye.